Tao cũng quại lắm, nhưng mà thấy tội nghiệp. Ngủ chứ đâu phải khùng đâu chú. Ê, nhưng mà thằng này nghe, nó được cái tánh là nó chịu khó nghe, mà nó tỉ mỉ nữa nghe. Tụi bay coi chừng đó, mai mốt nó qua mặt tụi bay cái vèo đó. Con hả? Bích cười chứ con á. Nó qua mặt mày là đầu tiên á. Mày chủ quan lắm á. Vẫn chơi hoài chú. Ủa rồi sao nó lâu dữ vậy? Nó ra kìa chú. Lẹ lên Minh, mọi người chờ đây nè. Trời ơi. Trời ơi, làm gì mày? Trời đất ơi. Ngồi xuống ăn cơm. Tôi nói thôi. Thằng khùng. Ngồi xuống ăn cơm. Ngồi xuống mày. Con làm gì con tắm lâu dữ vậy? Nhanh mà, đâu có lâu đâu. Ăn cơm đi. Ăn cơm đi. Gì vậy? Bây giờ cái này để đâu? Để rào đâu nào? Vậy cũng hỏi. Trời ơi. Trời đất ơi, mày nghĩ sao mày để cái đó lên đầu chú Phước vậy mày? Ngồi xuống ăn cơm đi. Chú... Khùng vừa phải thôi. Chú kêu mình để trên đó mà. Ăn cơm đi. Nói vậy thôi, nhưng mà nó được cái là nó chịu khó. Chú là chú thích cái tính đó, nhưng mà chưa chắc con rửa xe được đâu. Bây giờ như vậy, chỉ cần dắt xe ra vô cho khách thôi, hoặc là mấy anh rửa xe xong á, con lau cho sạch lại, thấy không? Nhìn mấy anh em học việc từ từ, nghe không? Chừng nào rành nó mới được rửa. Cơm nè, cái này cơm nè, bới vô đây rồi ăn. Trời ơi, tôi khổ sợ quá. Chú cho mình ăn chưa? Ăn đi. Dạ nhưng... Trời ơi, đây nè, đây nè, đây nè. Đó. Rồi, ăn đi. Cảm ơn Phước nha. Mình xin lỗi nha. Mình làm phiền mọi người quá. Không sao đâu. Ở đây mấy anh em á, hiểu hoàn cảnh của con, ai cũng thông cảm hết á. Nhưng mà con phải từ từ nghe không? Mọi việc á, đừng có hấp tấp vội vàng. Mình không lanh lẹ như người ta thì mình phải cẩn thận, phải tỉ mỉ. Giống như con tắm vậy đó. Trời đất ơi, sao nước linh láng vậy nè? Trời ơi, nước không vậy trời? Nước ở đâu ra vậy? Trời trời trời, trời ơi trời. Trời đất ơi, ai vô toilet mà không khóa nước vậy? Anh đó chơi trường patin. Sao vậy con? Không lẽ giờ mai mốt mày đi tắm, tao vô tao mở vòi nước rồi tao tắt nước cho mày hãm anh? Anh Lâm, có bạn kiếm kìa. Ai vậy? Dạ không biết nữa. Anh ra ngoài để em coi cho. Treo lên giùm anh nha. Dạ đây. Giúp anh nha. Dạ dạ. Đi đi. Tôi không muốn nhìn thấy anh. Đi giùm đi. Chạy tới chút xíu chị. Tới đây làm gì không biết nữa.
Dạ. Đó. Khi trăng lên hát trên đồng có xanh, em alo. Dạ, đợi em chút. Anh Hai ơi, anh Hai, điện thoại nè. Ai vậy? Anh Lâm, lẹ lên, lẹ lên. Cẩn thận có chuyện té. Alo. Chút đến. Dạ, em chào anh Hai. Vô đi. Hôm nay em qua đây ôn bài với Hồng. Ngày mai có tiết kiểm tra rồi. Hồng nghỉ bán, mai có tiết kiểm tra. Đúng rồi, việc học quan trọng hơn. Ê, quên. Phải xách đôi giày theo thôi. Chứ còn Nobita của anh á, nó hư lắm. Có tật xấu mà không chịu bỏ. Lúc nào cũng muốn tè vô đôi giày của người khác hết đó. Cái con này á, nó thiệt với anh á. Sau này thế nào cũng ế cho coi. Không ai dám lấy nó đâu. Nó tệ quá. Ngồi đi. Dạ. Ở đây có lâu không? Cũng hơi lâu. Ủa mà có chuyện gì không? Cho mượn xe đi công chuyện chút xíu đi. Dạ. Hả? Được không? Được không? Được thì được, nhưng mà hứa với em một chuyện được không? Được. Phải trả lại cho em toàn vẹn chiếc xe. Không sao đâu. Mất á là đền liền cho. Vậy nha. Ok. Có liền. Yên tâm. Ê, Sơn béo. Ê. Chìa khóa. Nên không? Đưa đây. Có nên không? Có mà, trả liền. Nhớ nha. Ờ. Có gì đền nha. Cảm ơn nha. Hả? Tốt bụng quá. Nhưng mà không có tiền đền đâu nha. Ủa anh Hai, đi đâu á? Đi công chuyện. Đi công chuyện á? Ừ. Đi công chuyện mà mặc đồ như vậy hả? Phải mặc đồ đẹp chứ. Mặc đồ đẹp ha. Không ấy khỏi đi được không? Mình đi chút xíu thôi. Nhớ thay đồ đẹp nha. Không. Học. Cái gì? Học. Không. Học. Không. Học. Không. Học. Sao không? Đứng lên. Xách thùng nước vô. Ê, qua đây để học. Qua đây xách nước cho tôi đi rồi học. Bây giờ tôi xách hay không xách? Tôi... Nhanh lên. Ê. Đừng hòng tè vô đôi giày của tôi. Rồi, ném đi Minh. Wow. Tiếp. Nè. Tiếp Minh. Nè. Wow. Nè. Minh, sao rồi? Minh rửa xe sao rồi? Không có tốt. Thôi, từ từ rồi quen thôi. Mà Minh cũng xui thiệt đó. Đang yên đang lành, tự dưng bị điện giật à. Mà phải chi có điện trong người á, Minh trở thành người giàu có hay nổi tiếng gì cũng đỡ. Xui. Minh á muốn làm người bình thường lại. Thì từ từ rồi Minh cũng sẽ thích nghi thôi. Cuộc đời mà, lắm lúc nó cũng bất công với nhiều người lắm. Nhưng mà dù sao Minh cũng may mắn hơn nhiều người đó. Có nhiều người á, ngay từ khi sinh ra
đã bị đời phụ bạc rồi. Không hiểu. Ngố mà. Ngố. Ý, giỡn hả? Chết mình rồi Minh ơi. Gì đó? Lấy cái bánh. Lỡ chúng ta nhờ ngươi chút thôi mà. Muốn nắm thì nắm đại đi. Hả? Thiệt không? Nắm đi. Hả? Nè. Nói đi. Có một chuyện mà Hồng muốn nói với Sơn. Phải nói là Hồng cảm ơn Sơn nhiều lắm. Từ chuyện xếp bánh mì nè, rồi đến chuyện việc làm của anh hai nữa. Cảm ơn nha. Hết rồi hả? Nghẹn à? Sao nghẹn? Tôi tưởng phải khác chứ. Nó trời ơi, nói nhiêu đó nắm tay làm chi. Phải khác. Chứ muốn gì? Đâu muốn gì đâu. Thôi vậy nắm lại nha. Hả? Chết bây giờ. Nói nghe nè, anh hai tôi á, làm việc bên chỗ nhà ông á, tốt không? Ủa? Chứ ảnh không có kể cho nhà ngươi nghe hả? Không. Ảnh á, im lặng không à. Mà mỗi lần hỏi ảnh á, cái mà ảnh kỳ lắm. Anh làm sao dám nói. Còn tôi á, thì tôi hỏi ba tôi chỉ nói 2 chữ thôi. Tuyệt vời. Không. Giỏi lắm. Sai rồi. Cũng khá. Không phải như vậy. Vậy 2 chữ gì? Bi kịch. Tức là không ổn hả? Chút xíu nữa là nhà của ta thành nguyên cái hồ bơi rồi đó. Trời ơi, chắc bị đuổi quá. Nhưng mà yên tâm. Đuổi hả? Không dễ đâu. Bước qua sát tôi. Vậy thì yên tâm. Chứ ông mập quá, ai bước qua nổi. Nè, ngậm đi cho nó khỏe, rồi đầu óc tỉnh táo, mai thi cho nó tốt. Nè, ăn cho tỉnh. Ngon không? Nói láo nói xược mà. Làm sao mà tin được. Lấy 3 triệu của tôi, định đi chơi bời liêu lỏng, làm như mình nít vậy đó. Nửa năm mới vào laptop hả? Laptop thôi mà, làm gì mà hiếm như vậy. Về đây rồi biết tay ha. Lấy tiền đi chơi, ăn vọng, ăn là cho mập thay. Mập vậy còn chưa vừa lòng. Tức chứ. Tức. Nó láo nó xược. Tức. Tức chứ. Dạ. Minh nè, tôi nói cho Minh biết nha. Minh cứ tin rằng dù Minh có là thằng ngố thì Minh cũng may mắn hơn tôi. Nếu mà thay đổi được số kiếp á, tôi sẵn lòng là thằng ngố. Mình không có muốn ngố. Thôi mình về đây. Nobita, thôi mình về đi.
Nobita, đừng có chạy lung tung nha.